Hi, chào mừng các bạn đến với kênh Bếp Mẹ Sam. Nhiều bạn theo chế độ ăn kiêng, healthy giảm cân. Nếu muốn ăn bánh bao thì có công thức nào ngon không? Nhiều bạn muốn sử dụng bột mì nguyên cám để làm bánh bao thì bánh có bị khô, cứng và khó ăn hay không? Nếu bạn không có máy nhồi bột thì có làm được bánh bao này không? Tất cả câu trả lời sẽ có khi bạn xem xong clip này. Đây là loại bánh mình dành nhiều tâm huyết để tìm hiểu và cũng thử nhiều công thức khác nhau rồi. Công thức này thì mình không dùng bột nở, nên bạn hoàn toàn có thể yên tâm nếu muốn cho các con ăn. Mình thường làm cho bé Sam nhà mình ăn và bé cũng rất thích. Chỉ cần nhìn cách mình xé bánh như thế này là bạn đã biết chất lượng bánh hôm nay Bếp Mẹ Sam chia sẻ rồi đúng không ạ? Nào mình cùng bắt tay vào thực hiện ngay và luôn nha. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị phần bột lên men trước. Mình sẽ gọi là bột cái. Mình dùng sữa không đường. Bạn cũng có thể sử dụng sữa hạt, nước, sữa chua không đường. Nước cốt dừa sẽ khiến bánh của chúng ta thơm ngon hơn. Mình dùng 1 gam men instant, loại vỏ màu vàng và khuấy đều. Với phương pháp này thì mình chỉ cần một lượng men nhỏ thôi, ủ trong thời gian lâu. Sau đó mình thêm bột mì đa dụng. Khuấy đều cho các nguyên liệu hòa quyện. Khuấy đến khi các nguyên liệu hòa quyện thành một khối và mịn như thế này. Phương pháp lên men trước là cách kéo dài quá trình lên men của bột mì bằng cách trộn một phần nguyên liệu có trong công thức trước và để lên men trong một khoảng thời gian, có thể tính theo giờ hoặc thậm chí theo ngày. Quá trình lên men chậm này sẽ giúp cho gluten hình thành tốt hơn, dẻo dai hơn và đặc biệt tạo hương thơm ngon cho bánh. Theo nguyên tắc thì mình dùng ít men và được lên men chậm trong một khoảng thời gian dài sẽ làm tăng hương vị của bánh. Và bản thân mình thấy kết cấu bánh cũng mềm hơn, xốp hơn. Đó là bí quyết làm bánh bao. Mặc dù mình sử dụng bột mì nguyên cám nhưng bánh vẫn rất mềm và thơm ngon. Bột cái mình sẽ bọc kín và để yên trong nhiệt độ phòng 30 phút để mình kích hoạt men. Sau 30 phút thì mình sẽ đem tô bột cái này vào trong ngăn mát tủ lạnh. Thời gian để tủ lạnh có thể lên tới 24 giờ và không nên để quá lâu vì men sẽ có vị chua, nồng. Mình thường để qua đêm, hôm sau mình sẽ làm bánh bao. Về phần nhân bánh bao thì trong các loại nhân, mình thích nhất là nhân gà nấm phô mai. Vì thế clip này thì mình sẽ chia sẻ về loại nhân này nha. Gà mình chọn phần ức. Sau khi sơ chế sạch sẽ thì mình sẽ hấp sơ cùng với gừng trong khoảng 10 phút. Thịt gà sau khi hấp thì mình sẽ xé nhỏ như thế này. Và mình ướp với một chút hắc xì dầu để màu nhân sẽ đậm đà hơn. Nếu bạn không thích thì có thể bỏ qua nha. Hành tỏi băm nhỏ. Nấm mèo và nấm hương ngâm mềm trong khoảng 30 phút. Sau đó bạn cắt bỏ chân nấm, rửa sạch rồi cắt nhỏ. Nấm đùi gà, ngô, cà rốt và hành lá thì mình cũng cắt nhỏ như thế này. Phần nhân thì các bạn có thể thay đổi các loại nấm theo nhu cầu của bạn nha. Sau khi chuẩn bị đầy đủ các nguyên liệu thì mình sẽ tiến hành xào nhân để nhân bánh bao của chúng ta thơm ngon hơn. Bắc chảo lên bếp, cho vào đây một chút dầu dừa. Khi dầu nóng thì bạn cho hành tỏi phi thơm. Sau đó thêm hành tây. Đảo đều. Mình sẽ lần lượt cho các nguyên liệu theo thứ tự, từ lâu chín tới nhanh chín, to trước, nhỏ sau. Cuối cùng là phần thịt gà đã xé nhỏ cho vào luôn. Thêm các loại gia vị vào. Các loại gia vị thì mình có để trên clip hoặc bạn có thể xem ở phần mô tả bên dưới video này nha.
đảo sơ vài cái. Mình sẽ pha loãng bột bắp cùng với nước. Sau đó đổ hỗn hợp này vào chảo nhân. Tiếp tục đảo đều đến khi phần nhân sệt lại. Đảo đều nguyên liệu. Rồi mình tắt bếp. Cho thêm hành lá và tiêu. Mình để phần nhân nguội. Để lát nữa mình sẽ gói bánh bao. Về phần khối bột chính, đây là phần bột cái mình để trong tủ lạnh từ tối hôm trước. Tổng thời gian mình để trong tủ lạnh là 14 tiếng. Bạn sẽ thấy bột cái của mình rất dẻo, có nhiều lỗ khí ở bên dưới, là chứng tỏ men của chúng ta đã hoạt động rất tốt. Mình sẽ dùng tất cả số bột cái lên men trước vào thố trộn bột. Thêm các nguyên liệu khác vào. Bột mì nguyên cám mình dùng của loại Bob Red Mill. Mình sẽ để địa chỉ mình hay mua bên dưới phần mô tả. Nếu bạn chưa biết bột mì này thì bạn nhấn vào để xem nha. Thêm bột bắp, sữa bột. Trong clip này thì mình dùng muối hồng Himalaya. Nếu bạn không có thì bạn thay thế bằng muối trắng nha. Mình sẽ đảo sơ vài cái. Mình sẽ thêm dầu dừa, men và đường nâu. Nếu bạn không muốn dùng đường nâu thì bạn có thể thay bằng đường hân kiêng, đường thốt nốt hay mật ong đều được nha. Không biết trong sự nghiệp làm bánh của các bạn đã bao giờ bạn quên một hay nhiều nguyên liệu không? Ví dụ như quên đường, quên muối hay quên men. Thực ra trong lúc quay clip này thì mình đã suýt quên không cho đường các bạn ạ. Vì thế các bạn rút kinh nghiệm là nên đọc kỹ và kiểm tra lại từng nguyên liệu. Với công thức này thì mình không sử dụng bột nở. Nhiều bạn cứ sợ bánh bao sẽ không căng mịn thì yên tâm nha. Bạn cứ làm đúng theo công thức và cách làm này, đảm bảo sẽ ok ngay từ lần đầu tiên thôi. Khoảng 5 phút đầu tiên trong quá trình nhồi bột thì bạn nên kiểm tra khối bột của bạn có bị dư nước hay thiếu nước hay không. Nếu khối bột quá ướt thì bạn cho thêm một chút bột khô. Nếu khối bột quá khô, cứng thì bạn cho thêm một chút sữa hoặc nước nha. Sau khi mình kiểm tra thấy khối bột hơi khô, vì thế mình đã cho thêm một chút nước. Bạn nên cho từ từ từng chút một, tránh cho quá nhiều. Bột bánh bao sẽ bị nhão và khó tạo hình nha. Vì mình sử dụng bột cái nên quá trình nhồi bột sẽ rất dễ dàng, nhanh đạt. Vì thế nếu bạn không có máy nhồi bột thì bạn cũng có thể nhồi bằng tay mà không hề cực nhọc. Mình nhồi khối bột này mất khoảng 18 đến 20 phút. Nếu bạn nhồi bằng tay thì có thể sẽ mất nhiều thời gian hơn. Quan trọng nhất của quá trình nhồi bột là bạn phải học cách cảm nhận bột đạt là như thế nào. Khối bột đạt sẽ có trạng thái mềm, mịn, dẻo như thế này. Bạn hãy quan sát thật kỹ khối bột này của mình nha. Bột đạt là như thế này. Nó rất mềm, mịn, dẻo. Khi bột đã nhồi đủ thì mình sẽ để bột ra bàn và nhồi sơ lại vài cái. Mình chia bột thành 12 phần. Miếng bột khi cắt ra mịn màng như thế này là đạt chuẩn. Mỗi phần bột sẽ nặng từ 74 đến 75 gram. Bạn cũng có thể chia theo kích thước bạn mong muốn, nhưng mình thấy với trọng lượng này là vừa đủ cho một bữa sáng hoặc bữa phụ trong ngày. Sau đó mình sẽ tạo hình tròn cho các viên bột, sao cho mặt căng bóng mịn sẽ ở ngoài. Cuộn bột như thế này và vê tròn. Làm lần lượt hết 12 viên. Sau đó mình đậy kín và để nghỉ 10 phút. Để khi cán bột, bột sẽ không bị co. Sau khi để nghỉ 10 phút thì mình sẽ tiến hành cán bột.
Đầu tiên mình cán từ giữa ra ngoài. Nếu bạn không có bước này thì vỏ bánh có thể có nhiều bọt khí lớn và bánh hấp xong sẽ không được mịn màng. Sau đó mình sẽ cán viền bánh mỏng hơn phần giữa. Một tay cầm cây lăn bột, một tay xoay miếng bột. Mình sẽ lăn khoảng 1/3 miếng bột, tính từ rìa vào giữa, sao cho miếng bột tròn nhất có thể. Và cuối cùng thì mình lăn nhẹ từ giữa ra như thế này. Giờ mình sẽ tiến hành gói nhân. Khâu này nhiều bạn hỏi bí kíp gói nhân sao cho đẹp, nhưng thực sự thì mình thấy mình gói cũng chưa đẹp lắm đâu. Có rất nhiều cách tạo hình bánh bao cực đẹp, nhưng điều chắc chắn rằng nếu bạn càng gói nhiều, làm thường xuyên thì từ từ sẽ đẹp lên thôi. Cầm miếng vỏ bánh bao chắc chắn trên tay. Mình sẽ dùng khoảng 10 đến 15 g phô mai, thêm khoảng 40 g nhân gà nấm, ém chặt nhân xuống gọn gàng. Bắt đầu gấp vỏ tạo hình. Bạn nhìn tay mình nha. Dùng ngón tay cái và ngón tay trỏ gấp các đường đều nhau, bóp dính một bên bột lại cho chắc. Làm lần lượt tới hết. Tới nếp gấp cuối cùng thì mình sẽ hơi kéo nhẹ mép bột lên, nhặt từng múi và kéo nhẹ lên như thế này, làm lần lượt đến hết các múi để các múi trụm thành một núm. Sau đó mình bóp chặt núm bánh. Nếu bạn thấy núm bánh dài quá, to quá thì bạn có thể cắt bớt như thế này và bóp chặt lại cho đẹp. Mình sẽ đặt bánh xuống dưới nến và chỉnh bánh lại cho tròn trịa đẹp mắt hơn. Như vậy là mình đã tạo hình xong một chiếc bánh bao, và mình sẽ làm tương tự cho đến khi hết 12 phần bột. Về phần hấp bánh bao thì mình sẽ hấp bằng sửng tre. Sửng tre của mình size 25 cm, mình hấp 3 chiếc một lượt. Phía dưới sửng hấp thì mình có lót một chiếc khăn xô mỏng để hạn chế nước bốc hơi lên nhanh quá, mạnh quá. Bạn nên xếp các bánh xa xa nhau, vì bánh còn nở thêm khi ủ và khi hấp nữa. Đậy kín và ủ trong vòng 1 tiếng, sau đó mình sẽ kiểm tra lại. Phần bánh còn lại thì mình thường hay ủ trong lò nướng, đậy nắp và không bật điện. Bạn cũng có thể dùng một tấm khăn mềm đậy lên mặt bánh để bánh không bị khô nha. Sau 1 tiếng thì mình sẽ kiểm tra bánh đã nở đủ chưa bằng cách cầm bánh lên tay. Mình sẽ có cảm giác bánh nở nhưng rất nhẹ, kiểu bông xốp nhẹ nhẹ. Khi nhấn tay vào vỏ thì vết lõm sẽ từ từ đàn hồi trở lại như thế này. Như thế này là ok nha. Mình mang bánh đi hấp được rồi. Mình sẽ thử bánh tương tự như vậy đối với các bánh khác. Một điều chú ý là khi đổ nước để chuẩn bị hấp bánh, bạn không nên cho nhiều nước quá, khoảng 1 đến 1,5 đốt ngón tay là được. Với nồi hấp nhỏ, nông như thế này, chỉ cần 1 đốt là được. Nếu nhiều quá thì khi nước bốc hơi lên mạnh và nhanh thì bánh của chúng ta dễ bị ướt đế. Đun sôi nước, sau đó cho sửng hấp lên, hạ thấp nhiệt xuống ở mức vừa. Bếp của mình tối đa là 1008, mình sẽ hấp ở mức 1000. Hấp bánh trong vòng 12 phút. Thời gian này thì sẽ thay đổi theo kích thước của bánh. Trường hợp nếu bạn hấp bằng nồi inox, bạn nên phủ một lớp khăn mỏng lên trên miệng nồi rồi hãy đậy nắp lại.
vì nồi inox khi nước bốc hơi lên sẽ không thoát ra được. Nước đọng lại và nhỏ xuống mặt bánh sẽ dễ khiến bánh của chúng ta bị xẹp. Mình dùng xửng tre nên không cần như vậy. Xửng tre có một ưu điểm lớn là phía dưới bánh, ở phần đế, bánh sẽ rất ráo, không bị bết nước. Nếu ta không chuyên nghiệp thì cũng rất dễ sử dụng. Mình đã mua tận 3 cái xửng luôn các bạn ạ. Nếu bạn nào chưa biết địa chỉ mua xửng hấp này thì mình có để đường link bên dưới, bạn tham khảo nha. Sau khi hấp đủ thời gian thì mình lấy xửng hấp ra, nhẹ nhàng hé mở nắp để nhiệt thoát ra từ từ, tránh làm xẹp bánh. Bánh sau khi hấp xong thì bạn nên để trên giá hong hoặc để trên xửng tre như mình, để bánh không bị hấp hơi, làm ướt đế bánh. Bạn nhìn thấy bánh bao của mình có hấp dẫn không ạ? Bánh căng mịn, núng nính. Mình sẽ hấp các bánh còn lại tương tự như vậy. Bây giờ thì mình sẽ cho các bạn xem bên trong bánh như thế nào nha. Bánh rất mềm, mịn, vỏ căng bóng, đàn hồi. Bên trong nhân thì phô mai kéo sợi, dài thật dài, nhìn vô cùng hấp dẫn. Nhân nấm, gà và các loại nguyên liệu khác hòa quyện vào nhau. Công thức bánh này thì mình ưng ý nhất trong các loại công thức mình đã thử. Nếu bạn nghĩ bánh bao nguyên cám khô cứng khó ăn thì mình nghĩ bạn nên thử công thức này, đảm bảo bạn sẽ thay đổi suy nghĩ đấy. Bánh bao nếu bạn làm nhiều quá thì bạn có thể bỏ trong túi kín hoặc bọc kín bằng bọc thực phẩm, cho vào ngăn mát thì ta sẽ bảo quản được 1 tuần. Còn nếu bạn cho vào ngăn đá thì bảo quản được 2 tuần. Khi bạn ăn chỉ cần giã đông và hấp lại trong vòng 3 phút là bạn có bánh bao mới nóng hổi để thưởng thức rồi đấy. Bánh bao nguyên cám có lớp vỏ rất mềm bùi, thơm nhẹ, kết hợp cùng với phần nhân ức gà và các loại nấm đậm đà, cực kỳ ngon miệng và bổ dưỡng. Cảm nhận khi ăn bánh bao nguyên cám của mình rõ ràng nhất là cảm giác càng nhai lâu thì sẽ càng cảm thấy vị đậm ngọt của vỏ bánh, khác hẳn khi ta ăn bánh bao từ bột mì trắng. Hy vọng những chia sẻ của mình sẽ có ích cho bạn. Hãy làm ngay những chiếc bánh bao nguyên cám, nhân gà nấm phô mai healthy, tốt cho sức khỏe mà vẫn đảm bảo thơm ngon cho những người thân yêu của bạn thưởng thức nhé. Cảm ơn bạn vì đã theo dõi video tới tận phút giây này. Nếu bạn thấy video này hay thì hãy like, chia sẻ để nhiều người biết hơn. Nhớ đăng ký kênh và nhấn hình chuông bên cạnh để ủng hộ mình, cũng như để nhận thông báo về những video bánh trái mới nhất của mình nha. Cuối cùng, xin chào và xin hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới. Bye bye!